Biển Đen tiếp tục dậy sóng, căng thẳng với Nga, Anh đưa tàu hải quân hoàng gia hướng đến vùng biển này. Liên quan đến chính quyền Bắc Kinh, Ấn Độ tăng 50.000 binh sĩ cùng nhiều tiêm kích sát Trung Quốc. Đài Loan cử Thứ trưởng Thương mại tham gia đàm phán với Mỹ, động thái chắc chắn sẽ khiến Trung Quốc không hài lòng. Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc chúc mừng kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Đảng Nhân dân Campuchia. Sau khi các hình ảnh về sự gầy đi trông thấy của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, một số chuyên gia cho rằng hình dáng ông Kim có thể là công cụ tuyên truyền của Triều Tiên. Myanmar, Nga thảo luận hợp tác trong lĩnh vực quân sự. Tại Hồng Kông, nhà báo Abdul Jalil bị bắt tại sân bay. Các thông tin đáng chú ý khác, Liên Hiệp Quốc kêu gọi xóa bỏ chủ nghĩa phân biệt chủng tộc có hệ thống. Thủ tướng Thụy Điển từ chức sau cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Ấn Độ thả loài lợn nhỏ nhất thế giới về môi trường tự nhiên. Indonesia phát hiện 2 con tê giác Java quý hiếm. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin. Theo Reuters thì HMS Trent, một tàu hải quân Hoàng gia Anh, đã đi qua eo biển Bosphorus vào thứ Hai, ngày 28 tháng 6 trên đường đến Biển Đen. HMS Trent là một tàu tuần tra lớp sông. Tàu được đưa đến Biển Đen trong bối cảnh Nga và phương Tây ngày càng trở nên căng thẳng về các hoạt động của tàu chiến Anh và Mỹ gần bờ biển Crimea. Việc này diễn ra một tuần sau khi Nga cho biết họ đã bắn cảnh cáo trên đường đi của một tàu khu trục HMS Defender của Anh để đuổi ra khỏi lãnh hải Nga, trong khi phía Anh và nhiều nước trên thế giới cho rằng nó thuộc về Ukraine. Nga coi Crimea là một phần lãnh thổ của mình, nhưng bán đảo này được quốc tế công nhận là một phần của Ukraine. Theo Bloomberg, suốt nhiều tháng vừa qua, Ấn Độ triển khai thêm ít nhất 50.000 binh sĩ cùng với nhiều tiêm kích đến khu vực dọc biên giới giáp Trung Quốc. Lực lượng này được bố trí đến 3 khu vực dọc tuyến biên giới với Trung Quốc, đánh dấu đợt chuyển quân mang tính lịch sử và cho thấy khả năng sẵn sàng chiến đấu của nước này. Tổng số quân Ấn Độ tại khu vực biên giới giáp với Trung Quốc hiện vào khoảng là 200.000 người, tăng 40% so với năm ngoái, hai quan chức nói thêm. Bộ Quốc phòng Ấn Độ và phát ngôn viên Văn phòng Thủ tướng Ấn Độ đều chưa bình luận về thông tin này. Vừa qua, Đài Loan đã cử Phó đại diện thương mại Yang Jenny dẫn đầu các cuộc đàm phán thương mại với Mỹ theo Hiệp định Khung về Thương mại và Đầu tư TIFA. Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan AIT cho biết rằng cuộc họp dự kiến diễn ra vào ngày 30 tháng 6 và sẽ được tổ chức trực tuyến do đại dịch. TIFA là một diễn đàn đối thoại thương mại giữa Đài Bắc và Washington, bao gồm một loạt các vấn đề thương mại và đầu tư. Các cuộc đàm phán sắp tới sẽ bao gồm một loạt các chủ đề, bao gồm bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ và đảm bảo chuỗi cung ứng. Báo cáo cho biết hai bên cũng sẽ dự kiến thảo luận về các quan hệ thương mại hiện tại, một số lĩnh vực khác cần được cải thiện. Vào ngày 28 tháng 6 vừa qua, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi điện mừng tới ông Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia CPP, nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập CPP. Trong thông điệp của mình, thì ông Tập nói rằng ông muốn thay mặt cho nhân dân Trung Quốc và nhân dân Campuchia gửi lời chúc mừng nồng nhiệt đến ông Hun Sen, CPP và nhân dân Campuchia. Vừa qua, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi điện mừng cho ông Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia CPP, nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập CPP. Trong điện mừng, ông Tập chỉ ra rằng trong thời gian dài, ông Hun Sen đã đoàn kết và lãnh đạo nhân dân Campuchia ngày càng có sự tiến bộ trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, đóng góp tích cực với sự ổn định và thịnh vượng của khu vực. Ông Tập nói Trung Quốc luôn ủng hộ Campuchia theo đuổi con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia và bày tỏ sự tin tưởng của Trung Quốc rằng dưới lãnh đạo đúng đắn của ông Hun Sen, CPP sẽ tiếp tục có những đóng góp mới và to lớn hơn cho sự thịnh vượng của Campuchia và hạnh phúc của nhân dân. Ông Tập nhấn mạnh rằng Trung Quốc và Campuchia là những người bạn lâu năm và là một cộng đồng có chung tương lai. Kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng nổ, hai bên đã xích lại gần nhau và giúp đỡ lẫn nhau, đồng thời chứng minh một cách sinh động rằng tình bạn bền vững và không thể phá vỡ bằng những hành động cụ thể. Ông Tập nói CPC đánh giá cao quan hệ hợp tác hữu nghị với CPP và cho biết thêm rằng ông sẵn sàng làm việc với ông Hun Sen để tăng cường chỉ đạo chính trị cho quan hệ giữa hai nước, làm sâu sắc hơn trao đổi và hợp tác giữa hai bên.
Theo một số chuyên gia, thì lời bình luận hiếm hoi trên truyền thông của nhà nước Triều Tiên gần đây nói về sự gầy đi của lãnh đạo Kim Jong-un có thể dùng làm dịu đi tình hình nghiêm trọng về thiếu thốn lương thực tại quốc gia này, rằng lãnh đạo cũng hy sinh vì dân chúng. Truyền thông nhà nước Triều Tiên mới đây đưa tin tất cả mọi người dân đều cảm thấy đau lòng khôn xiết khi lãnh đạo Kim Jong-un nhìn gầy đi và hốc hác. Trước đó, trong một lần xuất hiện trên truyền hình vào tháng 6, sau gần một tháng vắng mặt, ông Kim nhìn nhanh nhẹn hơn, gầy hơn, làm dấy lên nhiều đồn đoán về tình hình sức khỏe của lãnh đạo tối cao này. Ông Christopher Green, một chuyên gia về bán đảo Triều Tiên tại Đại học Leiden cho biết, nếu bạn nhìn thấy ông Kim có sự thay đổi bề ngoài, bạn có thể đánh cược đồng đô la cuối cùng rằng người dân Triều Tiên cũng cảm nhận điều đó nhanh hơn vì họ là đối tượng nhắm tới. Có một chút lạ lùng khi họ chiếu cảnh ông ấy mặc những bộ quần áo gọn gàng, có thể họ muốn nói rằng ông ấy đã giảm cân. Còn ông Chad O'Carroll, CEO của một công ty phân tích rủi ro có trụ sở tại Seoul cho biết, việc họ nhấn mạnh ông ấy giảm cân có lẽ, theo tôi, muốn đề cập tới các biện pháp hà khắc để chống lại Covid-19. Đây là một phong cách tuyên truyền rằng ngay cả lãnh đạo Kim Jong-un cũng đang bị ảnh hưởng bởi sự thiếu hụt nghiêm trọng lương thực trong nước. Tháng trước, ông Kim từng thừa nhận tình trạng thiếu hụt lương thực của nước này đang rất nghiêm trọng do lũ lụt và hạn hán trên toàn quốc. Nhưng dù bất kỳ tình huống nào, họ cũng không đàm phán với Mỹ và phương Tây để nới lỏng các lệnh trừng phạt. Vừa qua, thì Tổng tư lệnh quân đội Myanmar kiêm Chủ tịch Hội đồng điều hành nhà nước SAC, Thống tướng Min Aung Hlaing cho biết rằng ông đã thảo luận vấn đề phòng không với Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu trong cuộc gặp diễn ra vào tuần trước tại Moscow. Ông Hlaing nhấn mạnh rằng hai bên chủ yếu thảo luận về vấn đề phòng không, tiến tới mở rộng hợp tác trong lĩnh vực này. Tổng tư lệnh quân đội Myanmar kiêm Chủ tịch Hội đồng điều hành nhà nước SAC, Thống tướng Min Aung Hlaing cho biết Myanmar nằm trong diện quan tâm lợi ích các cường quốc. Vì vậy, nước này cần mở rộng khả năng phòng không vì an ninh quốc gia. Trước đó, ông đã từng tuyên bố Myanmar dự định mở rộng hợp tác quân sự với Nga. Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Shoigu nhấn mạnh hợp tác trong lĩnh vực quân sự và kỹ thuật quân sự giữa Nga và Myanmar là một phần quan trọng trong tổng thể mối quan hệ giữa hai nước. Bộ Quốc phòng Nga coi cuộc gặp này là cơ hội để hai bên trao đổi quan điểm về triển vọng phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước, nhất là trong lĩnh vực quân sự và kỹ thuật quân sự. Tại Hồng Kông vừa qua, thì ông Phung Wai Khong, nhà báo của tờ Apple Daily, ông đã trở thành nhân vật chủ chốt thứ 7 bị cảnh sát Hồng Kông bắt giữ trong khi đang chờ chuyến bay đến Anh. Việc bắt giữ này diễn ra sau khi tòa soạn bị khám xét 2 tuần trước. Cảnh sát Hồng Kông bắt giữ người đàn ông 57 tuổi ngay tại sân bay với cáo buộc âm mưu cấu kết với thế lực nước ngoài gây nguy hiểm cho an ninh quốc gia. Ông Phung sẽ bị giam giữ khi quá trình điều tra vẫn đang tiếp tục. Ông Phung Wai Khong, nhà báo của tờ Apple Daily, ông đã trở thành nhân vật chủ chốt thứ 7 bị cảnh sát Hồng Kông bắt giữ trong khi đang chờ chuyến bay đến Anh. Việc bắt giữ này diễn ra sau khi tòa soạn bị khám xét 2 tuần trước. Rạng sáng ngày 17 tháng 6, tổng biên tập Ryan Lau, 47 tuổi và 4 nhân sự cấp cao khác của Apple Daily đã bị bắt giữ. Sau khi hàng trăm cảnh sát Hồng Kông tiến hành khám xét tòa soạn, vào ngày 19 tháng 6, ông Lau và giám đốc điều hành Jeong Kim-hun, 59 tuổi của Apple Daily bị từ chối cho tại ngoại với cáo buộc thông đồng với phần tử chống đối ở nước ngoài. Bên cạnh ông Lau và Jeong, 3 nhân sự cấp cao khác của Apple Daily bị bắt vào rạng sáng ngày 18 tháng 6 sau khi hơn 500 cảnh sát Hồng Kông lục soát tòa soạn. Cảnh sát Hồng Kông cho biết hàng chục bài báo của Apple Daily bị nghi là vi phạm luật an ninh quốc gia. Theo Reuters, khoảng 100 bài báo của Apple Daily đang được xem xét kỹ lưỡng. Đầu tháng 6, các nhà chức trách đã phong tỏa số tài sản trị giá 2,3 triệu đô la Mỹ có liên quan đến tờ Apple Daily. Vào ngày 26 tháng 6 vừa qua, nhật báo 26 năm tuổi này phát hành ấn phẩm bản cuối cùng và ngưng hoạt động. Vào sáng thứ Hai ngày 28 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã đến Vatican trước chuyến thăm với Giáo hoàng Francis. Nhiều người hy vọng rằng chuyến thăm này sẽ đưa quan hệ giữa Washington và Tòa Thánh lên một nấc thang mới. Lần cuối cùng một Ngoại trưởng Mỹ đến thăm Vatican là vào tháng 9 năm 2020. Ngoại trưởng Mỹ lúc đó là ông Mike Pompeo đã đến Rome để gặp Giáo hoàng Francis. Tuy nhiên, Giáo hoàng đã từ chối cuộc gặp này. Tuy nhiên, tình hình có vẻ đã dịu lại vào sáng thứ Hai, 28 tháng 6, 2021 vừa qua. Đức Giáo hoàng đã tiếp Ngoại trưởng Antony Blinken. Trong dịp này, Giáo hoàng nhắc lại chuyến công du của ông đến Mỹ vào năm 2015, đồng thời bày tỏ tình cảm và sự quan tâm của ông đối với người dân Mỹ.
Liên quan đến buổi gặp gỡ này, ông Matteo Bruni, giám đốc phòng báo chí tòa thánh cho biết, buổi tiếp kiến giữa Đức Giáo hoàng và ông Blinken diễn ra trong bầu không khí khá ấm cúng và thân mật. Buổi nói chuyện kéo dài khoảng 40 phút. Hiện nay vẫn chưa rõ hai bên đã thảo luận về những nội dung gì. Tuy nhiên, một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao cho biết ông Blinken và Giáo hoàng Francis đã thảo luận về Trung Quốc, người tị nạn và biến đổi khí hậu cùng một số chủ đề khác. Ý và Vatican là điểm dừng chân cuối cùng của Ngoại trưởng Mỹ trong chuyến công du ngoại giao đầu tiên của ông đến châu Âu dưới thời Tổng thống Biden. Trước khi đến Ý, ông đã đến thăm Đức và Pháp. Tại Mỹ, vừa qua các công tố viên New York yêu cầu các luật sư của cựu Tổng thống Donald Trump vào trước chiều ngày 28 tháng 6 phải đưa ra lập luận tại sao Trump Organization không đáng phải đối mặt với các cáo buộc hình sự. Báo The Washington Post dẫn lời hai nhân vật nắm được vụ việc cho biết hạn chót này là một tín hiệu mạnh mẽ khác cho thấy công tố viên quận Manhattan Chris Vance và Bộ trưởng Tư pháp New York Letitia James đang xem xét các cáo buộc hình sự nhằm vào Trump Organization. Vừa qua, các công tố viên New York yêu cầu các luật sư của cựu Tổng thống Donald Trump vào trước chiều ngày 28 tháng 6 phải đưa ra lập luận tại sao Trump Organization không đáng phải đối mặt với các cáo buộc hình sự. Tuần trước, tờ The New York Times đưa tin, công tố viên Vance có thể thông báo về những cáo buộc chống lại Trump Organization và người phụ trách tài chính là Allen Weisselberg sớm nhất là tuần này. Hiện luật sư của Trump Organization vẫn chưa phản hồi với đề nghị bình luận. Một phát ngôn viên của ông Vance cũng từ chối xác nhận hay bình luận về thông tin trên. Bất cứ cáo buộc hình sự nào được đưa ra sẽ là cáo buộc đầu tiên trong cuộc điều tra của ông Vance với cựu Tổng thống Donald Trump và các vụ giao dịch của nhà cựu lãnh đạo này. Theo các chuyên gia pháp lý, bất cứ cáo trạng nào chống lại Trump Organization cũng có thể khiến tập đoàn này phá sản do nó hủy hoại quan hệ của Trump Organization với các ngân hàng và đối tác kinh doanh. Văn phòng công tố viên Vance cho biết đang điều tra hành vi phạm tội trên diện rộng và kéo dài tại Trump Organization, bao gồm gian lận thuế, bảo hiểm và làm sai lệch hồ sơ kinh doanh. Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc bà Michelle Bachelet cho biết trong một bài phát biểu trên video được công bố hôm thứ Hai 28 tháng 6, kêu gọi các nước xóa bỏ phân biệt đối xử và truy tố các quan chức thực thi pháp luật về tội giết người trái pháp luật. Trong một báo cáo toàn cầu dài 23 trang được thực hiện sau cái chết của người đàn ông da màu George Floyd, Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc bà Michelle Bachelet cho rằng thực trạng cảnh sát kỳ thị màu da và sử dụng vũ lực quá mức đang diễn ra ở phần lớn khu vực Bắc Mỹ, châu Âu và Mỹ Latin. Tình trạng phân biệt chủng tộc ở nhiều cấp độ và có hệ thống tạo ra rào cản đối với quyền tiếp cận của người thiểu số đối với việc làm, chăm sóc sức khỏe, nhà ở, giáo dục và công lý. The status quo is untenable. Tình trạng phân biệt chủng tộc mang tính hệ thống đòi hỏi phải được giải quyết một cách có hệ thống nhằm xóa bỏ sự phân biệt đối xử và bạo lực vốn đã tồn tại trong nhiều thế kỷ. Bà Bachelet cũng hoan nghênh sáng kiến đầy hứa hẹn của Tổng thống Mỹ Joe Biden, người đã ký một sắc lệnh hành pháp hồi tháng 1 nhằm giải quyết tình trạng bất bình đẳng sắc tộc trên khắp nước Mỹ. Báo cáo của OHCHR đề cập tới 190 trường hợp người châu Phi và gốc Phi trên khắp thế giới thiệt mạng do trong các vụ liên quan đến các nhân viên thực thi pháp luật. Những người hiếm khi phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, những trường hợp nổi bật nhất trong số này có vụ việc của công dân da màu người Mỹ George Floyd. Vụ một cậu bé 14 tuổi người Brazil gốc Phi, 14 tuổi bị bắn chết trong một chiến dịch chống ma túy của cảnh sát ở Sao Paulo hồi tháng 5 năm 2020. Và vụ một thanh niên người Pháp gốc Mali, 24 tuổi tử vong trong thời gian bị cảnh sát giam giữ vào tháng 7 năm 2016. Theo tuyên bố của người phát ngôn văn phòng chính trị Taliban Suhail Shaheen với hãng thông tin của Nhật Bản NHK, Taliban một lần nữa yêu cầu Mỹ tôn trọng và thực hiện các cam kết của nước này trong thỏa thuận hòa bình ký giữa hai bên vào tháng 2 năm 2020. Trong đó thì có việc thả toàn bộ tù binh của Taliban đang bị giam giữ tại Afghanistan và dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt của Liên Hiệp Quốc nhằm vào các thành viên cấp cao của lực lượng này. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh hạn chót để quân đội Mỹ rút hết binh lính khỏi Afghanistan đang tới gần. Trong khi đó, thì bạo lực vẫn đang tiếp tục xu hướng leo thang ở Afghanistan. Hàng trăm người tại nhiều tỉnh của nước này đã tình nguyện cầm vũ khí cùng với các lực lượng chính phủ chống lại Taliban. Thưa quý vị, một tuần sau khi gặp thất bại trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội ngày 28 tháng 6, Thủ tướng Thụy Điển Stefan Löfven cũng đã thông báo đã nộp đơn xin từ chức. Qua đó cho phép Chủ tịch Quốc hội Andreas Norlén xúc tiến việc tìm kiếm một thủ tướng mới.
Phát biểu họp báo, Thủ tướng theo đường lối trung tả Löfven thuộc Đảng Dân Chủ Xã hội thừa nhận trong bối cảnh tình hình khó khăn do đại dịch Covid-19 gây ra, cùng với thực tế là một năm nữa sẽ diễn ra cuộc tổng tuyển cử tiếp theo, việc tổ chức bầu cử sớm không phải là điều tốt nhất cho Thụy Điển. Trước đó, ngày 21 tháng 6, Thủ tướng Löfven đã thất bại trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội sau khi đảng cánh tả rút lại sự ủng hộ. Kết quả này đồng nghĩa Thủ tướng Löfven có một tuần để kêu gọi bầu cử sớm hoặc từ chức. Kịch bản sẽ cho phép Chủ tịch Quốc hội Nolan mở các cuộc đối thoại giữa các đảng phái để tìm thủ tướng mới. Với quyết định mới nhất, ông Löfven là thủ tướng Thụy Điển đầu tiên phải từ chức do không vượt qua được cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Theo truyền thông địa phương, Philippines đã tiếp nhận lô vaccine ngừa Covid-19 Sinovac từ Trung Quốc từ ngày hôm qua 28 tháng 6. Giới chức quốc gia này cho biết đây là sự hỗ trợ rất quan trọng để Philippines có thể nhanh chóng triển khai chiến dịch tiêm chủng nhằm ứng phó với tình hình dịch bệnh trong nước vẫn đang còn rất căng thẳng. Thứ Sáu ngày 28 tháng 6, ông Carlos Gavez, người đứng đầu trưởng ban thực hiện các biện pháp phòng chống Covid-19 của chính phủ Philippines, cùng Bộ trưởng Y tế nước này Francisco Duque đã cùng tiếp nhận lô vaccine ngừa Covid-19 Sinovac của Trung Quốc tại sân quốc tế ở thủ đô Manila. Đây là lô vaccine thứ hai mà Trung Quốc viện trợ cho Philippines. Trước đó, vào ngày 28 tháng 2, Trung Quốc đã chuyển lô vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên đến Philippines nhằm hỗ trợ quốc gia Đông Nam Á này triển khai chiến dịch tiêm chủng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 3. Với số lượng vaccine vừa tiếp nhận, Bộ Y tế Philippines cho biết họ đang quản lý tổng cộng hơn 8,4 triệu liều vaccine và hiện đã thực hiện tiêm đủ 2 liều cho 2 triệu người dân. Được biết, đến hết năm nay, chính phủ nước này hy vọng sẽ hoàn thành tiêm vaccine cho 70 triệu người dân. Theo dữ liệu của chính phủ, giá nhà sở hữu tư nhân tại Hồng Kông, một trong những nơi đắt đỏ nhất thế giới, đã tăng liên tục 5 tháng liên tiếp tính đến tháng 5 năm nay. Và nguyên nhân được cho là kinh tế đang phục hồi và việc người Trung Quốc sang mua tiếp tục tăng. Giá nhà tại Hồng Kông trong tháng 5 đã tăng 0,6%, so với tháng 4 là 0,4%. Tính từ đầu năm, giá nhà đã tăng 3,6%, chỉ ít hơn 0,8% so với cùng kỳ thời gian năm 2019, khi năm đó giá nhà tăng cao nhất trong lịch sử. Các nhà buôn bán bất động sản đang hy vọng giá sẽ tăng kỷ lục trong quý 3 năm nay và có thể đạt 5% trong 6 tháng cuối năm. Ông Avato, Phó Chủ tịch Tập đoàn Cushman & Wakefield Credit cho biết, chúng tôi hy vọng rằng với việc phục hồi đi lại giữa hai bên trong nửa cuối năm nay, các thương gia đại lục tới mua nhà sẽ tiếp tục trở lại. Việc thị trường bất động sản nóng lên đang khiến các nhà đầu tư rục rịch kích hoạt những dự án xây dựng mới, thúc đẩy việc thu hút thêm các nguồn vốn thông qua giao dịch mua bán căn hộ. Cushman & Wakefield hy vọng tổng giao dịch trong nửa đầu năm nay sẽ tăng cao nhất kể từ năm 2012. Dự án New World Development đã bán được 173 căn hộ trong tháng này tại khu Tân Giới, cũng như thu hút hơn 30.000 khách hàng tiềm năng tới tham quan, con số cao nhất tại Hồng Kông trong thời gian qua. Bình quân mỗi căn hộ 4 phòng ngủ trong dự án trên có giá khởi điểm khoảng 35.000 đô la Hồng Kông, một con số khá cao so với những dự án ngoại ô trong thời gian trước đây. Theo Bộ Công nghiệp Thái Lan, chỉ số sản xuất hàng hóa MPI của nước này trong tháng 5 năm 2021 đã tăng trưởng kỷ lục, đạt 25,84% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là con số tăng trưởng cao liên tục trong 3 tháng, chủ yếu nhờ việc gia tăng nhu cầu về các mặt hàng như là phụ tùng xe hơi, xe máy, máy điều hòa nhiệt độ và đồ điện gia dụng. Đây cũng là những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Thái Lan trong nhiều năm vừa qua. Con số tăng trưởng trên cũng đã vượt qua con số của các chuyên gia dự báo trước đó là chỉ khoảng 19,55%. Theo dữ liệu của chính phủ Malaysia, vào tháng 5 năm 2021, doanh số xuất khẩu của nước này đã tăng tới 47,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là tháng thứ tư liên tiếp tăng trưởng ở hai con số, bất chấp nước này vẫn đang chật vật đối phó với Covid-19. Các nhà kinh tế dự đoán trong tháng 5 năm 2021, xuất khẩu của Malaysia có thể tăng tới 56,8%, cao hơn so với các con số thật 9%. Trong tháng 4 năm 2021, xuất khẩu của Malaysia tăng tới 63%, cao kỷ lục kể từ tháng 2 năm 1998 sau cuộc khủng hoảng tài chính châu Á. Theo Bộ Công nghiệp và Thương mại nước này, xuất khẩu của Malaysia tăng vọt chủ yếu bởi nhu cầu nhiều về các sản phẩm điện tử, chế phẩm từ cao su và các sản phẩm hóa dầu trên thị trường quốc tế. Ở chiều ngược lại, nhập khẩu của Malaysia cũng tăng 50,3% trong tháng 5 năm 2021 so với con số 24,4% của tháng 4, gộp lại hai con số trên. Trong tháng 5, thặng dư thương mại của Malaysia là khoảng 3,3 tỷ đô la.
Thưa quý vị, tại Anh do ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 có rất nhiều người bị thất nghiệp. Một trong số đó là cô Flora Pathwaite, 34 tuổi. Sau khi bị thất nghiệp, cô này đang nảy ra một ý tưởng, đó là làm thiệp. Tuy nhiên, điểm đặc biệt ở đây là nguyên liệu làm thiệp không phải là một loại giấy nào đó, mà là bằng rác được lấy từ sông Thames. Hơn một năm sau khi dịch bệnh tấn công dữ dội tại Anh và khiến cô Flora Pathwaite bị thất nghiệp, giờ đây cô đang điều hành một cửa tiệm nhỏ. Công việc hàng ngày của cô là dạo quanh sông Thames để nhặt rác, sau đó đem về nhà rửa sạch sẽ lại và bắt đầu làm những tấm thiệp xinh xắn. Khi chuyển đến Beckham ở phía đông nam London, cô đã gửi một loạt thẻ nhựa trang trí cho những người dân gần đó đề nghị giúp đỡ nếu họ đang ở nhà để ngăn chặn sự lây lan của Covid. Sau đó cô đã thử làm và bán những sản phẩm kỳ công này, được đón nhận rất nhiệt tình. Không chỉ là một tấm thiệp, đó còn là một cách thể hiện tình yêu dành cho môi trường sống. Hiện giờ cô sản xuất khoảng 4.000 tấm thiệp mỗi tuần. Cô coi thành công của mình là một bước đệm để hướng tới một phong trào lớn hơn trong việc kinh doanh đi đôi với bảo vệ môi trường. Một số nơi ở vùng nông thôn Gippsland, phía đông bang Victoria của Úc bị phủ trắng bởi mạng nhện đã làm nhiều cư dân sinh sống tại đây vừa lạ lại vừa lo. Và theo các chuyên gia, đường xá ngập lụt sau những trận mưa lớn trong khu vực chính là nguyên nhân của hiện tượng trên. Những con nhện đã phải di chuyển lên vùng đất cao hơn. Chúng nhả ra tơ bong bóng và tạo nên những tấm màn lớn che phủ cây cỏ, hàng rào, biển báo cùng với nhiều thứ khác nhằm giúp chúng thoát khỏi mặt đất đầy nước và có thể di chuyển trong không trung. Đây là cách mà loài nhện sử dụng để sinh tồn khi chúng bị đe dọa bởi các mối nguy hiểm. Giới chức địa phương cho biết rằng hiện tượng này dự kiến không kéo dài lâu khi các tấm màn nhện sẽ bị gió thổi bay đi trong thời gian tới. Loài lợn nhỏ nhất thế giới, hay được biết với cái tên loại lợn lùn, có tên khoa học là Persula savania. Chúng thường sinh sống trên các đồng cỏ cao, ẩm ướt và từng được tìm thấy tại các đồng bằng dọc theo chân núi Himalaya tại Ấn Độ, Nepal và Bhutan. Các nhà môi trường cho biết trong những năm 1960, số lượng loài động vật này đã suy giảm đáng kể. Loài lợn nhỏ nhất thế giới chỉ còn được tìm thấy ở bang Assam, đông bắc của Ấn Độ vào năm 1971. Và đến năm 1993, người ta chỉ thấy chúng sinh sống ở vườn quốc gia Assam Manat với số lượng ít ỏi. Sau đó 3 năm, nhiều tổ chức môi trường đã triển khai chương trình bảo tồn mang tên Hofbeggi với hy vọng thiết lập một kế hoạch nuôi dưỡng 6 cá thể của loài lợn nhỏ nhất thế giới trong môi trường nuôi nhốt với hy vọng hồi sinh quần thể của chúng. Truyền thông Indonesia mới đây đưa tin nước này đã phát hiện 2 con tê giác Java tại một khu bảo tồn thuộc công viên quốc gia. Các nhà khoa học cho rằng sự phát hiện trên sẽ góp phần quan trọng trong việc bảo tồn loài động vật có vú đang bị đe dọa nghiêm trọng nhất thế giới này. Cặp tê giác Java con có độ tuổi từ 3 tháng đến 1 năm được phát hiện sau khi chúng lọt vào ống kính máy quay đặt tại công viên quốc gia Ujung Kulon nằm ở cực tây của đảo Java, Indonesia. Công viên này rộng khoảng 5.100 hecta với nhiều cây rừng nhiệt đới tươi tốt cùng các dòng suối nước ngọt, được cho là môi trường sinh sống cuối cùng còn sót lại của các loài tê giác hiện có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất thế giới này. Tê giác Java từng có mặt trên khắp Đông Nam Á với số lượng lên đến hàng ngàn con. Tuy nhiên do ảnh hưởng nặng nề bởi các hoạt động của con người, số lượng loài này đã suy giảm nhanh chóng và hiện chỉ còn 73 cá thể. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.